Khi trong cơ thể xuất hiện một khối u, phản ứng đầu tiên của đại đa số chúng ta là hoang mang, lo sợ và muốn tìm mọi cách để cắt bỏ nó ngay lập tức. Nhưng hôm nay, Đức muốn mời mọi người cùng nhìn vào một tấm bản đồ tư duy được chắt lọc từ các tài liệu y học tự nhiên uy tín để chúng ta có một góc nhìn thông suốt hơn và biết cách bảo vệ cơ thể đúng cách trước khi đưa ra những quyết định quan trọng. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu khối u từ đâu mà có. Dưới góc nhìn của y học chữa lành tự nhiên, khối u thực chất là một phản ứng bảo vệ thông minh của cơ thể. Khi cơ thể chúng ta tích tụ quá nhiều độc tố, vi khuẩn, virus hay nấm ký sinh trùng qua năm tháng, hệ miễn dịch sẽ chủ động gom tất cả chúng lại, bọc chặt thành một khối để ngăn không cho chất độc lây lan ra toàn thân. Khối u xuất hiện để bảo vệ bạn, chứ nó không phải là kẻ thù tự nhiên sinh ra. Vậy tại sao chúng ta không nên vội vã can thiệp thô bạo khi cơ thể chưa sẵn sàng? Khi bạn chọn cắt, đốt hay chọc giò vào thời điểm cơ thể đang rất yếu, hệ miễn dịch bị suy kiệt, hành động đó rất dễ làm vỡ ổ độc tố bên trong. Khi ổ độc bị vỡ, các biến chứng nguy hiểm hoặc nguy cơ kích hoạt các tế bào tổn thương bùng nổ và di căn nhanh hơn gấp nhiều lần là hoàn toàn có thể xảy ra. Hãy nhớ, chỉ một quyết định vội vã lúc hoảng loạn có thể phải trả giá bằng cả tính mạng. Để xử lý vấn đề này, hiện tại chúng ta có hai hướng tiếp cận chính. Tây y sẽ tập trung giải quyết phần ngọn, tức là can thiệp phẫu thuật để cắt bỏ khối u đi. Còn Đông y và y học chữa lành tự nhiên lại tập trung vào phần gốc, nghĩa là chúng ta phải tìm cách đào thải tận gốc ổ độc tố, nuôi dưỡng lại các tế bào tổn thương và kích hoạt hệ miễn dịch tự thân mạnh mẽ lên để cơ thể tự cân bằng và làm suy yếu khối u một cách tự nhiên. Chính vì vậy, đây là 3 việc Đức khuyên mọi người nên làm ngay để chủ động bảo vệ mạch sống của mình. Một là ngừng đưa rác độc vào cơ thể, hãy loại bỏ ngay đồ chiên rán, đường tinh luyện, đồ ngọt, thịt đỏ, sữa động vật và tất cả các thực phẩm công nghiệp chứa hóa chất. Hai là tăng cường hệ miễn dịch tự nhiên bằng cách duy trì thói quen hít thở sâu 1 giờ mỗi ngày, phơi nắng sáng từ 20 đến 30 phút để hấp thu vitamin D và uống nước đúng cách. Ba là áp dụng bài nước Đông y 5 hành để chống viêm, giải độc. Công thức cực kỳ đơn giản, chuẩn bị 1 lít nước mía, 1 lít nước lọc, 5 đến 6 cây sả, 1 đoạn gừng và 1 thìa muối biển. Đức đun sôi nước lọc với sả, gừng, muối biển trong 5 phút. Sau đó đổ thêm nước mía vào đun tiếp 2 phút rồi tắt bếp. Để nguội hẳn, bạn vắt thêm nửa của đến 1 của chanh vào. Hãy uống 1 lít nước này mỗi ngày, duy trì từ 1 đến 2 tháng. Sức mạnh tế bào miễn dịch của bạn sẽ được nâng cấp rõ rệt. Tuy nhiên, Đức có một lưu ý cực kỳ quan trọng mà bất kỳ ai trong chúng ta cũng cần phải nhớ rõ. Cơ thể và tình trạng sức khỏe của mỗi người hoàn toàn khác nhau. Khối u của người này không giống khối u của người khác. Tấm bản đồ tư duy này được chia sẻ với mục đích giúp mọi người hiểu thêm về cơ chế tự chữa lành của cơ thể, nâng cao sức đề kháng bằng lối sống lành mạnh, chứ tuyệt đối không thay thế cho các chẩn đoán và phác đồ điều trị chuyên khoa của bác sĩ. Dù áp dụng bất kỳ phương pháp tự nhiên nào, mọi người cũng không được tự ý ngừng điều trị Tây y hoặc trì hoãn việc phẫu thuật một khi đã có chỉ định bắt buộc từ bệnh viện. Hãy tỉnh táo kết hợp cả hai một cách khoa học để bảo vệ tính mạng của chính mình. Khi bạn đã hiểu đúng, làm đúng và biết lắng nghe cơ thể một cách có trách nhiệm, thì việc kiên trì thay đổi ăn uống sẽ là bệ phóng tuyệt vời, kích hoạt hệ miễn dịch tự thân, hỗ trợ cơ thể phục hồi tốt hơn mỗi ngày. Sức khỏe nằm trong tầm tay bạn, đừng hoảng loạn, hãy lưu lại tấm bản đồ này và chia sẻ đến những người thân yêu. Đức Mai Mác, kiến thức đơn giản, giá trị dài lâu.